Vào một ngày trời không mây không mưa bình thường như những ngày bình thường khác, chủ tịch bỗng thông báo với cô gái này chuyện dự án cô đang phụ trách bị tạm đình chỉ. Cô gái tức cái mình chửi bới lung tung hết cả lên. Chủ tịch lại báo cho cô thêm một thông tin khá là quan trọng. Hiện tại bệnh viện cũng không thể tự chủ. Cái bọn họ cần chính là cái gật đầu của vị cổ đông lớn nhất của bệnh viện. Nhờ có sự giúp đỡ của chị em cây khế, cô gái lọ mọ tới tập đoàn Blue Jay nổi tiếng. Không ngờ cô gái vừa tới đại sảnh, nhân viên của công ty đã đứng ở đó đợi cô từ rất lâu rồi. Không những vậy, tổng giám đốc tập đoàn Blue Jay còn đang chờ cô. Thấy tổng giám đốc tập đoàn biết mình sắp tới, cô gái vô cùng ngạc nhiên. Đến cô nhân viên cũng không biết lý do là gì. Cô gái trẻ mang theo một bụng nghi hoặc đi theo cô nhân viên tới văn phòng tổng giám đốc. Có ngủ mơ cô cũng không ngờ lại gặp được người lạ từng quen tại đây. Khi tổng giám đốc quay đầu lại, cô gái lập tức đứng chết chân ngay tại chỗ. Người đàn ông trước mặt là ai mà lại khiến cô gái kinh ngạc, mắt chữ O miệng chữ A như vậy? Chúng ta cùng quay trở về một vài ngày trước. Anh giám đốc bên ngoài đẹp trai bên trong nhiều tiền này đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe định kỳ. Một cậu nhóc từ đâu xuất hiện nhận anh giám đốc đẹp trai là bố của mình. Chú gì ơi, chú đã vợ con gì chưa? Đương nhiên là chú vẫn còn mình đơn gối chiếc rồi. Vậy chú đã có bạn gái chưa ạ? Chú vẫn ế mốc mồm đây cháu ơi. Good job baby, vậy là chú đã đủ tiêu chuẩn làm bố cháu rồi đó ạ. Thấy đứa bé đáng yêu lanh lợi, Tân Kỳ liền hỏi danh tính của ông cụ thân sinh nhà cậu bé. Ai ngờ đứa trẻ lại nói nếu Tân Kỳ thích thì có thể làm bố của cậu. Tân Kỳ ngơ ngác dặn dò đứa trẻ không được tùy tiện gọi người khác là bố như vậy. Đúng lúc này anh bác sĩ điều trị của cậu nhóc chạy tới chỗ hai người. Thấy cậu nhóc thân thiết ôm cổ anh bác sĩ rồi gọi hai tiếng bố cho Tân Kỳ nghĩ bác sĩ chính là bố của đứa trẻ. Sau khi nói lời tạm biệt, Tân Kỳ và đứa trẻ mỗi người một hướng. Vốn tưởng là vô tình gặp gỡ ai mà có ngờ. Tân Kỳ vừa quay đi quay lại đã nhìn thấy người yêu cũ, người mà anh đã chia tay được 5 năm. Lúc này bạn gái cũ của anh đang cùng bố con cậu bé đáng yêu kia nói chuyện cười đùa. Hơn nữa cậu bé còn mạnh dạn gọi cô là mẹ. Một cảm xúc rối bời không rõ tên tràn ngập trong lòng Tân Kỳ. Nhìn gia đình ba người bọn họ đi ngày một xa, Tân Kỳ cũng tức cái mình rời khỏi bệnh viện. Tân Kỳ thắc mắc người yêu cũ của mình đã lập gia đình từ bao giờ. Cô đã kết hôn bao lâu mà đã có một đứa con lớn tồng ngồng như vậy. Có lẽ Tân Kỳ đã quên 5 năm trước hai người đường ai nấy đi cũng chỉ vì một sự hiểu lầm không đáng có. Sau khi nói ra lời chia tay, Mẫn Tuệ mới phát hiện bản thân đã mang trong mình dòng máu của Tân Kỳ. Bác sĩ sản phụ khoa nhắc nhở Mẫn Tuệ không được phá thai, nếu không sẽ vô sinh suốt đời. Chính vì vậy Mẫn Tuệ đã quyết định sinh đứa trẻ này ra đời. Thật trớ trêu, khi đứa trẻ mới sinh ra đã mắc bệnh tim bẩm sinh. Mẫn Tuệ một thân một mình chăm bẵm con trai 5 năm dòng. Cũng may mà gặp được bác sĩ Châu. Kể từ ngày quen biết hai mẹ con nhà Mẫn Tuệ, bác sĩ Châu luôn tận tình chăm sóc hai người. Cũng chính vì lý do này mà cậu nhóc mới gọi bác sĩ là bố Châu một cách vô cùng thân thương. Tối đó trợ lý báo cho Tân Kỳ biết tin công ty của Mẫn Tuệ và bệnh viện Gia Nhân chuẩn bị hợp tác. Để trả thù Mẫn Tuệ đã phụ bạc mình, Tân Kỳ lấy thân phận cổ đông lớn nhất của mình yêu cầu bệnh viện dừng kế hoạch này lại. Sau khi biết tin, Mẫn Tuệ trực tiếp tới công ty đối phương đối chất một phen. Tân Kỳ kiềm chế cảm xúc trong lòng, từ từ đi về phía Mẫn Tuệ. Dù sao cũng chỉ là người yêu cũ, nói thẳng ra thì hiện tại hai người cũng chỉ là người lạ. Mẫn Tuệ bất đắc dĩ cười trừ nói về chuyện hợp tác giữa hai công ty. Lời còn chưa nói hết, Tân Kỳ đã trực tiếp từ chối. Nếu hôm nay tổng giám đốc Tân không có thời gian nói chuyện, chúng ta có thể hẹn nhau vào một ngày đẹp trời. Thế nhưng Tân Kỳ cảm thấy Mẫn Tuệ làm gì cũng chỉ là phí công vô ích. Hôm nay Tân Kỳ đồng ý gặp mặt Mẫn Tuệ cũng chỉ vì muốn nói cho cô biết dự án cô phụ trách anh sẽ tuyệt đối không đồng ý. Mẫn Tuệ cảm giác Tân Kỳ đang mang ân oán cá nhân giữa hai người vào công việc chung. Tân Kỳ không quan tâm, chỉ nói ra vài ba câu vô cùng cay nghiệt rồi quay người rời đi. Tại nhà vệ sinh của bệnh viện, Tân Kỳ lại gặp lại cậu bé đáng yêu hôm nào. Thấy từng động tác nhỏ của cậu bé đều giống mình y xì đúc, Tân Kỳ chỉ biết cười. Cậu nhóc tỏ ra mình là người lớn lịch sự lấy khăn tay giúp Tân Kỳ. Cậu cũng không quên gọi Tân Kỳ là bố đẹp trai. Gen của Mẫn Tuệ cũng tốt thật, có thể sinh ra một đứa trẻ đáng yêu như vậy. Thế nhưng Tân Kỳ vẫn cố chấp không tin cậu bé đáng yêu này là con của Mẫn Tuệ và bác sĩ Châu. Tân Kỳ trời sinh bản tính giận cá chém thớt. Anh lập tức tới tìm bác sĩ Châu ra cái vẻ rồi làm khó làm dễ con nhà người ta. Nhìn đi nhìn lại, Tân Kỳ vẫn không hiểu bác sĩ Châu hơn anh ở điểm gì. Bác sĩ Châu báo cho Tân Kỳ biết sức khỏe của anh rất tốt, nếu không muốn nói khỏe như Châu. Thế nhưng Tân Kỳ vẫn bắt bẻ rằng anh cảm thấy không khỏe trong người. Bác sĩ Châu khuyên Tân Kỳ nhập viện một ngày để tiện theo dõi. Tân Kỳ lại cho rằng bác sĩ Châu không đủ năng lực chuyên môn, khiến anh lãng phí thời gian vàng ngọc. Bác sĩ Châu tức giận mời Tân Kỳ ra về cho đỡ chướng mắt. Đúng lúc này Mẫn Tuệ đẩy con trai vào phòng bệnh. Thấy Tân Kỳ cũng có mặt tại đây, Mẫn Tuệ liền cảm thấy vô cùng gấp gáp. Mẫn Tuệ không muốn Tân Kỳ biết đến sự tồn tại của đứa trẻ. Ai mà có dè cậu bé lại gọi Tân Kỳ là bố đẹp trai. Thấy gia đình ba người bọn họ hạnh phúc ấm êm, Tân Kỳ cảm thấy tức ói máu. Tân Kỳ mắng thời gian không có thời gian khám chữa cho bệnh nhân nhưng lại có thời gian giải quyết chuyện cá nhân. Lúc này bác sĩ Châu mới nhận ra Tân Kỳ tới tận đây cũng chỉ để gây sự. Chú không được bắt nạt bố Châu của cháu, như vậy cháu sẽ không thích chú nữa đâu. Cho dù nhìn chú có vẻ khá ngon trai nhưng cháu không muốn chú làm bố cháu nữa. Thấy cậu nhóc buông lời trách móc, Tân Kỳ buồn bã rời khỏi phòng khám. Mẫn Tuệ thấy vậy vội vàng đuổi theo xin lỗi anh. Toàn vẫn còn nhỏ nên vẫn chưa hiểu chuyện. Mẫn Tuệ muốn thay mặt con trai xin lỗi Tân Kỳ. Mẫn Tuệ 5 năm qua cô có từng hối hận, có từng đau khổ hay không? Tôi có, tôi lại nghĩ là cô chưa từng hối hận cũng chưa từng đau khổ. Nếu có thì sao cô có thể vui vẻ hạnh phúc bên người đàn ông khác? Nếu có thì sao cô có thể cùng người khác có một đứa trẻ lớn tướng như vậy? Lúc này Mẫn Tuệ mới ngộ ra hóa ra Tân Kỳ vẫn nghĩ toàn là con trai của cô và người đàn ông khác.
Thế nhưng Mẫn Tuệ lựa chọn im lặng không giải thích. Cô không muốn Tân Kỳ biết chuyện Toàn Toàn là con của hai người. Hôm đó hai mẹ con Mẫn Tuệ đến siêu thị mua sắm. Bác sĩ Châu phát hiện hai mẹ con trốn ra ngoài liền gọi điện thoại hỏi han. Do tín hiệu không tốt nên Mẫn Tuệ phải ra ngoài trả lời điện thoại. Mà lúc này Toàn Toàn phát hiện Tân Kỳ cũng đang ở đây. Bởi vì Tân Kỳ từng bắt nạt bác sĩ Châu nên Toàn Toàn đã ghi thù anh. Cậu bé cầm súng đồ chơi bắn qua phía Tân Kỳ. Lại là cháu sao? Sao cháu lại bắn chú? Bởi vì chú đã bắt nạt bố Châu của cháu. Chính vì vậy chú là người xấu. Thật đúng là mẹ nào con nấy mà. Chỉ cần nói chuyện là có thể làm cho người khác tức giận. Nghe Tân Kỳ nói xấu mẹ mình, Toàn Toàn càng tức cái mình hơn. Cậu bé cầm súng đồ chơi lên bắn thêm vài phát. Hết cách Tân Kỳ cũng lấy một khẩu súng khác bắn về phía Toàn Toàn. Cứ như vậy hai người vui vẻ đuổi bắt trong siêu thị. Nhưng không lâu sau súng đã hết đạn. Toàn Toàn nhất quyết không nhận thua. Cậu bé còn nói mình là siêu nhân. Nói xong Toàn Toàn liền vạch áo ra để Tân Kỳ có thể xem trang bị siêu nhân của mình. Tân Kỳ nhìn thấy thì đau lòng không thôi. Anh vội vàng đi đến ôm lấy Toàn Toàn. Bây giờ chú tin rồi chứ? Mẹ cháu nói nếu đứa trẻ nào bị bệnh tim thì đứa trẻ đó đều là người có siêu năng lực, người được thần tiên lựa chọn. Chính vì vậy cháu chính là siêu nhân. Trước đây Tân Kỳ cũng đã từng phẫu thuật tim. Vì vậy anh nói với Toàn Toàn, tất cả chúng ta đều là những người được ông trời chọn. Sau đó Tân Kỳ lại an ủi Toàn Toàn, bố cháu là bác sĩ phẫu thuật tim giỏi nhất nên cháu sẽ nhanh chóng khỏi bệnh thôi. Không ngờ Toàn Toàn lại nói cho Tân Kỳ biết chuyện bác sĩ Châu không phải bố ruột của cậu bé. Mẫn Tuệ luôn dặn Toàn Toàn không được gọi bác sĩ Châu là bố như vậy. Tân Kỳ thắc mắc bố ruột của Toàn Toàn đang nơi nào. Mẹ từng bảo bố cháu đang ở một nơi rất xa, nhưng cháu đoán rằng bố đã ngỏm củ tỏi từ lâu rồi. Lúc này Tân Kỳ mới ý thức được có gì đó sai sai. Tân Kỳ liền hỏi ngày tháng năm sinh của Toàn Toàn, nhưng đúng lúc này Mẫn Tuệ chạy tới. Cô căng thẳng đưa con trai mình đi nhưng lại bị Tân Kỳ kéo lại. Tân Kỳ muốn biết sinh nhật của Toàn Toàn. Cái anh này hài hước thật đấy. Sinh nhật của con tôi thì có liên quan chó gì đến anh? Nói xong Mẫn Tuệ liền vội vàng đưa Toàn Toàn rời đi. Tân Kỳ định đuổi theo nhưng bị nhân viên thu ngân ngăn lại. Còn chưa thanh toán tiền súng ống vừa nãy mà anh trai ơi. Tuy nhiên khi hạt giống của sự nghi ngờ đã nảy mầm thì không gì có thể ngăn lại được. Sau đó Tân Kỳ tìm đến trường mẫu giáo của Toàn Toàn. Lần này nhìn thấy Tân Kỳ, Toàn Toàn vô cùng vui vẻ, bởi vì Tân Kỳ đã làm cho cậu bé một chiếc lá chắn Iron Man. Bây giờ tất cả bạn bè đều muốn chơi với cậu bé. Hôm nay Tân Kỳ lại tặng cho Toàn Toàn một chiếc mũ bảo hiểm Iron Man. Điều này khiến Toàn Toàn cảm thấy rất hạnh phúc. Cậu bé lại bắt đầu gọi Tân Kỳ là bố đẹp trai. Không lâu sau Mẫn Tuệ nhận được cuộc gọi từ giáo viên mẫu giáo. Cô giáo báo cho Mẫn Tuệ biết tin Toàn Toàn bị thương và đã được đưa đến bệnh viện. Khi Mẫn Tuệ vội vã đến bệnh viện thì thấy Tân Kỳ đang đứng chờ trước cửa phòng mổ. Mẫn Tuệ còn chưa kịp hỏi về tình trạng của Toàn Toàn thì trợ lý của Tân Kỳ đã báo tin Toàn Toàn cần truyền máu gấp để tiến hành phẫu thuật. Bây giờ bệnh viện không có đủ máu để cung cấp. Tân Kỳ tự nhận sẽ truyền máu cho Toàn Toàn vì anh có nhóm máu O. Thế nhưng Mẫn Tuệ đã ngăn anh lại với lý do anh không thể truyền máu cho Toàn Toàn. Tân Kỳ thắc mắc vì sao anh không thể làm như vậy. Tại sao tôi lại không thể? Tôi nói anh không thể là không thể. Bảo y tá lấy máu của tôi đi. Cái anh này, tôi đã nói là anh không thể truyền máu. Anh nghe không hiểu hay sao? Tôi đang cứu con của cô đó, cô có biết không? Nhưng người thân ruột thịt không thể truyền máu cho nhau. Thấy Mẫn Tuệ thừa nhận Toàn Toàn chính là con trai ruột của hai người, Tân Kỳ thật sự vô cùng sốc. Không lâu sau giáo viên gọi điện cho Mẫn Tuệ báo tin vết thương của Toàn Toàn đã được xử lý ổn thỏa. Thật ra Toàn Toàn chỉ bị chảy xước một chút mà thôi. Lúc này Mẫn Tuệ mới biết mình đã bị Tân Kỳ cho ăn một cú lừa. Đúng vậy, Toàn Toàn chính là con trai của anh. Tại sao anh lại phải hỏi? Tại sao anh lại muốn biết sự thật? Anh không thể giả vờ như không biết sao? Vậy tại sao cô lại lén lút sinh con ra? Mẫn Tuệ giải thích rằng khi cô phát hiện bản thân có thai thì đứa trẻ trong bụng đã được 3 tháng. Chính vì vậy Mẫn Tuệ không đành lòng bỏ đứa bé. Hơn nữa lúc trước anh hận cô như thế, nếu anh biết thì anh sẽ để cô sinh đứa trẻ sao? Lời nói của Mẫn Tuệ khiến Tân Kỳ không biết trả lời như thế nào. Vì vậy cô đã tự ý sinh con ra sao? Cái gì gọi là tự ý? Toàn Toàn là con của tôi muốn sinh thì tôi sinh. Tôi cũng chưa bao giờ bắt anh phải chịu trách nhiệm. Mẫn Tuệ tha thiết đề nghị Tân Kỳ coi như không biết chuyện Toàn Toàn là con trai anh. Nhưng hiện tại Toàn Toàn đang sống sờ sờ trước mặt Tân Kỳ như vậy, làm sao anh có thể giả vờ như không biết được? Cuộc trò chuyện của hai người cứ như vậy kết thúc trong sự không vui vẻ. Sau khi trở về Tân Kỳ liền than thở với trợ lý. Mẫn Tuệ đến hỏi cũng không thèm hỏi, tự ý sinh con ra. Cũng may mà anh thông minh, nếu không cả đời này anh cũng không biết chuyện mình có một đứa con trai đáng yêu như Toàn Toàn. Trợ lý nói điều này không phải rất tốt sao? Dù sao Tân Kỳ cũng đâu muốn đứa con này. Ai nói với anh là tôi không muốn chứ? Anh thử nghĩ mà xem, bỗng dưng trên đời này có thêm một người chảy chung dòng máu với anh có biết cảm giác đó tuyệt vời như thế nào không? Hơn nữa nhìn Toàn Toàn giống tôi y như đúc ra từ một khuôn. Anh nói xem tại sao lúc trước tôi lại không phát hiện ra chứ? Sau đó Tân Kỳ nói với trợ lý của mình rằng ngày mai phải cùng anh đi trung tâm mua sắm. Tân Kỳ muốn bù đắp cho Toàn Toàn tình yêu thương của một người bố. Sau khi trợ lý rời đi, Tân Kỳ hưng phấn đến mức không thể kiềm chế được. Tôi có một đứa con trai, nó sẽ gọi tôi là bố. Bố ơi bố à. Nghĩ thôi đã sướng phát điên rồi. Lúc này Mẫn Tuệ lại vô cùng suy tư. Cô không ngờ Tân Kỳ lại phát hiện sự tồn tại của Toàn Toàn sớm như vậy. Mẫn Tuệ lo lắng Tân Kỳ sẽ cướp quyền nuôi dưỡng Toàn Toàn. Cô buồn bã mượn rượu giải sầu. Chẳng bao lâu sau Mẫn Tuệ đã xe bí tỉ. Tại sao anh lại để tôi gặp lại anh? Ngày hôm sau khi Mẫn Tuệ trở về nhà, cảnh tượng trước mắt khiến cô không nói nên lời.
Tân Kỳ, anh có thể giải thích cho tôi đây lại là chuyện gì không? Không ngờ Tân Kỳ lại nói mình muốn ở lại đây. Mẫn Tuệ tức giận kéo anh sang một bên. Cô giận dữ nói với Tân Kỳ rằng anh không thể làm phiền cuộc sống của hai mẹ con cô. Không ngờ Tân Kỳ lại quay sang chất vấn Mẫn Tuệ. Tại sao Toàn Toàn thấy ai cũng gọi là bố? Đó là biểu hiện của một đứa trẻ thiếu tình yêu thương của bố, cô có hiểu không? Mẫn Tuệ nghe xong cũng động lòng. Vì vậy cô muốn để Toàn Toàn tự mình đưa ra quyết định. Mẹ hỏi Toàn Toàn này, chú Tân à, không phải là bố đẹp trai mới đúng. Bố đẹp trai muốn ở lại nhà chúng ta một thời gian, con có đồng ý không? Sau đó Mẫn Tuệ ra ám hiệu để Toàn Toàn không đồng ý. Không ngờ Toàn Toàn lại trực tiếp nhào vào lòng Tân Kỳ. Khi biết tối nay có thể ngủ cùng bố đẹp trai, Toàn Toàn vô cùng vui vẻ. Đồ phản bội, con làm mẹ tức chết đi được. Để cho mẹ con ngủ một mình đi ha ha. Sáng sớm ngày hôm sau, bác sĩ Châu đến đưa bữa sáng cho Mẫn Tuệ. Cô vừa mở cửa ra đã bị dọa sợ hết cả hồn. Mẫn Tuệ vội vàng bảo Tân Kỳ đi trốn. Không ngờ Tân Kỳ lại hời hợt ngồi xổm xuống dưới bàn ăn. Anh có ngốc không vậy? Anh to như vậy nhìn từ xa cũng có thể thấy. Đi vào trong nhanh đi. Tại sao tôi phải trốn? Anh mà không trốn thì cả đời này đừng hòng gặp Toàn Toàn nữa. Hết cách, Tân Kỳ đành phải ấm ức trở về phòng. Mẫn Tuệ sợ bác sĩ Châu phát hiện, sau khi nhận được bữa sáng liền đuổi khéo anh. Nhưng việc bác sĩ Châu giao bữa sáng cho mẹ con Mẫn Tuệ mỗi ngày khiến Tân Kỳ nổi hứng ghen tuông. Quan hệ giữa cô và tay bác sĩ kia là gì? Tôi và anh ấy là gì của nhau thì có liên quan gì đến anh? Đúng là việc đó chẳng liên quan quái gì tới tôi. Nhưng việc Toàn Toàn gọi anh ta là bố thì có liên quan đến tôi đó. Cứ như vậy gia đình ba người bọn họ bắt đầu sống chung như bao gia đình hạnh phúc khác. Tuy nhiên Tân Kỳ chỉ có thể ngủ trên ghế sofa. Buổi sáng Mẫn Tuệ thức dậy với đôi mắt mơ màng. Cô thoải mái mặc đồ ngủ đi ra phòng khách. Thấy Tân Kỳ cũng ở đó, Mẫn Tuệ liền giật cái mình. Mẫn Tuệ lúng túng chạy về phòng. Thật đúng là, cũng có phải Tân Kỳ chưa từng thấy cảnh tượng như vậy đâu. Nhưng Tân Kỳ người đã quen với cuộc sống xa xỉ không thể thích nghi với cuộc sống bình thường của Mẫn Tuệ. Mới sáng sớm Tân Kỳ đã cằn nhằn vì cà phê quá tệ. Buổi tối Tân Kỳ lại chê bai máy nước nóng nhà Mẫn Tuệ. Tắm xong Tân Kỳ liền bị cảm lạnh. Tân Kỳ lập tức giở thói nhà giàu xài tiền hoang của mình ra. Trong ngày hôm đó Tân Kỳ đã thay đổi toàn bộ nội thất trong căn hộ của Mẫn Tuệ. Tại sao anh có thể làm thế khi chưa có sự cho phép của tôi? Lại còn tự tiện biến căn phòng của Toàn Toàn thành bộ dạng này. Căn phòng này là của Toàn Toàn. Tôi chỉ cần Toàn Toàn đồng ý là được, đúng không nào Toàn Toàn? Ôi khăn trải giường thật đẹp. Không chỉ vậy, Mẫn Tuệ phát hiện trong nhà còn có thêm một chiếc máy pha cà phê. Ban đầu tôi muốn mua một cái máy lớn hơn đầy đủ chức năng hơn, nhưng do nhà cô quá nhỏ nên chỉ có thể miễn cưỡng dùng cái này. Cô yên tâm cứ dùng, tự nhiên tôi không thu tiền của cô đâu. Vậy sao tôi đang để anh phải chịu ấm ức lắm sao? Vì Toàn Toàn nên tôi không cảm thấy ấm ức một chút nào. Tân Kỳ tưởng rằng bản thân đã làm rất tốt, không ngờ lại bị Mẫn Tuệ trách mắng ngay tại chỗ. Cô nhắc nhở anh rằng cô chỉ cho anh ở lại chứ anh không được quyền thay đổi cách sống của họ. Bố mẹ đang cãi nhau sao? Làm như vậy không tốt một chút nào. Tân Kỳ và Mẫn Tuệ cuống quýt giải thích với Toàn Toàn. Thật ra hai người không có cãi nhau, chỉ đang nói chuyện to tiếng một chút thôi. Không ngờ Toàn Toàn lại nói bố mẹ của những đứa trẻ khác khi trò chuyện sẽ nắm tay nhau. Con xem bây giờ bố mẹ đang nắm tay này. Đúng, bố mẹ đang nắm tay. Sau đó Toàn Toàn lại nói bố của những đứa trẻ khác còn ôm mẹ nữa. Mẫn Tuệ còn chưa kịp giải thích đã bị Tân Kỳ dùng một tay ôm chặt. Đây bố ôm mẹ rồi này. Con xem như vậy đã được chưa? Hai người phải ngoan ngoãn đừng cãi nhau nữa có biết không? Bố mẹ biết rồi. Nhưng Toàn Toàn vừa đi khỏi, hai người liền bày ra bộ mặt ghét bỏ rồi đẩy đối phương ra. Ông bô bà bô thật sự không làm cho người ta bớt lo lắng được. Hôm nay Mẫn Tuệ đã sắp muộn giờ làm. Cô nhờ Toàn Toàn giúp mình bỏ máy tính vào túi xách. Không ngờ Toàn Toàn không cẩn thận, đem máy tính của Tân Kỳ nhét vào túi xách của Mẫn Tuệ. Hai người mang máy tính của đối phương đi làm mà không hề hay biết. Trùng hợp thay hôm nay Mẫn Tuệ lại phải tới công ty của Tân Kỳ bàn về chuyện hợp tác. Mở máy tính lên, hai người đều bị sốc đến tận óc. Cả hai lo lắng sẽ bị người khác phát hiện. Không còn cách nào khác, Mẫn Tuệ đành phát huy hết khả năng của mình. Cô không dùng máy tính tự tin diễn thuyết chi tiết dự án, mà một Mẫn Tuệ thông minh lanh lợi như vậy Tân Kỳ từ trước đến giờ chưa từng phát hiện ra. Tân Kỳ không khỏi lộ ra nụ cười tán thưởng hài lòng. Sau cuộc họp, Mẫn Tuệ lẻn vào văn phòng của Tân Kỳ. Cô muốn anh trả lại máy tính cho mình. Kết quả lại bị Tân Kỳ nói Mẫn Tuệ cố ý đánh tráo máy tính. Cô đừng nên làm chuyện dư thừa như vậy nữa. Cô muốn để người khác biết rằng chúng ta đang sống cùng nhau sao? Anh có thể đừng tự kiêu quá đáng như vậy không? Anh tưởng ai cũng muốn dây dưa dính dáng đến anh sao? Tất cả phụ nữ trên thế giới này đều thích anh chắc. Người khác thì tôi không biết, nhưng cô thì rất có thể. Anh nói gì cơ? Tối đó Mẫn Tuệ và đồng nghiệp tụ tập ăn uống. Sau bữa ăn, Mẫn Tuệ bị một đồng nghiệp nam say rượu giữ lại. Ở công ty hai người chẳng khác nào kẻ thù không đội quần chung. Chính vì vậy nam đồng nghiệp muốn mượn rượu mắng Mẫn Tuệ một trận. Giám đốc Mẫn của các người oai phong lẫm liệt trước mặt chúng ta, còn ở bên ngoài lại phong lưu hiển hách. Nếu không phải vậy thì con cô ta đến từ đâu? Nó tới nay đã được 4 tuổi rồi. Thế nhưng ngay cả bố ruột của đứa bé là ai cô ta cũng không dám nói. Mẫn Tuệ còn chưa kịp ra tay, người đàn ông đã bị Tân Kỳ đánh gục. Khi nhìn thấy người đánh mình là Tân Kỳ, nam đồng nghiệp ngay cả cái giấm cũng không dám thả. Thấy Tân Kỳ rời đi, Mẫn Tuệ vội vàng đuổi theo. Cô cảm ơn Tân Kỳ vì đã giúp mình. Cô hứa sẽ chăm sóc tốt cho Toàn Toàn, vậy mà lại để người khác mắng nó là đứa trẻ không có bố. Hôm sau vì muốn cảm ơn, Mẫn Tuệ đã nhờ người mang bánh ngọt tới cho Tân Kỳ. Không thể không nói Tân Kỳ lúc này vui chết đi được. Vì vậy anh lái xe hạng sang đến đón Mẫn Tuệ tan làm. Trợ lý vô tình thắng gấp ở ngã rẽ khiến hai người sát lại gần nhau.
Không ngờ nam đồng nghiệp kia đã chụp được cảnh tượng này. Hắn tự cho là đã bắt được nhược điểm của Mẫn Tuệ liền đắc ý đăng ảnh lên mạng. Ngày hôm sau Mẫn Tuệ đến công ty, phát hiện các đồng nghiệp đang cố tình tránh né mình. Mãi cho tới khi gặp cô bạn thân Mẫn Tuệ mới biết bản thân là nữ chính của một drama. Mẫn Tuệ ngay lập tức tìm kiếm địa chỉ IP đã đăng ảnh, lúc này mới tra ra là do nam đồng nghiệp kia giở trò. Ngay sau đó Tân Kỳ cũng nổi giận đùng đùng tìm tới. Anh cũng đã đọc được bài viết trên mạng, vì vậy sự ghen tuông trong anh lại tăng lên ngàn phần. Tân Kỳ liền đối với Mẫn Tuệ giáo huấn một phen. Tôi không có quyền hỏi chuyện riêng tư của cô, nhưng ít nhất cô nên nhớ bản thân cô hiện tại đã là mẹ. Tôi không muốn con trai tôi ở sau lưng bị người ta chỉ trỏ. Mẫn Tuệ lúc này mới hiểu được Tân Kỳ hiện đang tức giận vì bức ảnh, vì vậy cô muốn anh tự mình nhìn kỹ lại. Anh đến mà xem đi, rốt cuộc là tôi đang dây dưa với người đàn ông nào. Lúc này Tân Kỳ mới phát hiện anh đang ghen tuông với chính mình. Ai đã làm chuyện này? Đinh Ất Phong. Tân Kỳ lập tức tìm đến tên đồng nghiệp vô sỉ muốn để hắn ta nghiên cứu chiếc xe hạng sang của mình. Nam đồng nghiệp lúc này mới phát hiện chiếc xe có chút quen mắt. Anh liền nhớ tới chiếc xe buổi sáng mình, anh tỏ ra vô cùng sợ hãi. Tôi ghét nhất người khác chõ mũi vào chuyện riêng tư của tôi. Bây giờ anh biết mình nên làm gì rồi chứ? Tôi biết. Chẳng bao lâu sau anh ta đã phải đứng trước mặt mọi người nhận lỗi với Mẫn Tuệ. Khi về nhà Mẫn Tuệ rất hạnh phúc. Vì vậy Mẫn Tuệ và Tân Kỳ đã uống bia ăn mừng. Toàn vì muốn tác hợp cho bố mẹ liền muốn cả hai cùng kể cho mình những câu chuyện trước khi đi ngủ. Mẫn Tuệ không thể làm gì khác hơn là đáp ứng. Chẳng bao lâu sau Toàn đã buồn ngủ ríu cả mắt, nhưng cậu bé vẫn lo lắng về việc bố mẹ sẽ rời xa mình. Trước khi ngủ thiếp đi, cậu bé liền ôm lấy cánh tay của bố mẹ thật chặt. Cứ như vậy một gia đình ba người đã trải qua một đêm ấm áp. Ngày hôm sau Mẫn Tuệ thức dậy phát hiện đang nằm ngủ trong lòng Tân Kỳ. Mẫn Tuệ còn đang xấu hổ không thôi thì Tân Kỳ cũng đã tỉnh. Mẫn Tuệ quyết định tiếp tục giả vờ ngủ, không ngờ lại bị Toàn trực tiếp vạch trần. Bố xem, hình như mẹ đã tỉnh rồi vì mắt và miệng mẹ đang chuyển động. Ôi tổ tông nhỏ của mẹ, sao con lại tỏ ra thông minh quá đáng vào những lúc như thế này chứ? Mắt thấy không thể giả vờ được nữa, Mẫn Tuệ đành phải chậm rãi ngồi dậy. Trời đã sáng rồi sao? Ngay lúc hai người xấu hổ, Toàn liền hỏi họ, có phải bố mẹ ngủ cùng nhau rồi sẽ không bao giờ phải chia cách không? Cả hai không biết làm thế nào để trả lời câu hỏi này. Cũng may lúc này truyền đến tiếng gõ cửa. Tân Kỳ lấy lý do mở cửa cuống quýt chạy ra ngoài. Con đừng có hỏi những câu hỏi lung tung như vậy có được không? Khi nhìn thấy người tới là bác sĩ Châu, Mẫn Tuệ vội vàng kéo anh đi nơi khác để giải thích. Tân Kỳ muốn đi theo để thăm dò lại bị Toàn giữ chặt ở lại ầm ĩ đòi ăn sáng. Cơn ghen trong Tân Kỳ lại nổi lên. Tân Kỳ trong lòng gấp gáp đến không ở yên một chỗ được. Vì thế anh liền nhờ Toàn thử đi thăm dò tình hình. Toàn đã sớm nhìn ra tâm tư của bố Tân Kỳ, nhưng cậu bé không muốn thành toàn cho bố mình, bởi vì bố Châu đối với Toàn mà nói cũng rất quan trọng. Con sẽ không đi đâu. Đúng là con trai cưng của Mẫn Tuệ, bản tính giống nhau không khác đi đâu được. Bên này Mẫn Tuệ cũng nói cho bác sĩ Châu biết Tân Kỳ là bố ruột của Toàn, nhưng bây giờ giữa hai người chỉ là mối quan hệ bố mẹ của Toàn. Chờ cho đến khi Tân Kỳ và Toàn làm quen nhau một thời gian, khi đó Tân Kỳ sẽ chuyển ra khỏi nhà của mẹ con Mẫn Tuệ. Nói xong Mẫn Tuệ liền nhờ bác sĩ Châu giữ bí mật chuyện này. Không ngờ Mẫn Tuệ vừa vào nhà đã bị Tân Kỳ ngăn lại. 27 phút 36 giây. Cô nói chuyện gì mà nói lâu đến vậy? Mẫn Tuệ không muốn phải đôi co với Tân Kỳ nhưng anh lại đuổi theo không buông. Tân Kỳ còn vặn hỏi hai người có quan hệ gì. Mẫn Tuệ đành phải giải thích hai người chỉ là bạn tốt, nhưng Tân Kỳ lại ghen tuông nói Mẫn Tuệ đang sợ bác sĩ Châu hiểu lầm. Tôi sống ở đây đã cản trở cô phải không? Hóa ra anh cũng biết điều đó à? Nếu anh đã biết rồi thì hãy chuyển đi ngay đi. Cô đừng có nằm mơ giữa ban ngày. Ngày hôm sau Tân Kỳ và Mẫn Tuệ đến bệnh viện để thị sát. Kết quả hai người lại gặp bác sĩ Châu. Giờ phút này Tân Kỳ đã coi bác sĩ Châu là tình địch số 1. Hai người vừa gặp mặt đã có mùi thuốc súng. Bác sĩ Châu nói với Mẫn Tuệ rằng buổi tối anh sẽ đến nhà làm sườn chua ngọt cho Toàn. Mấy ngày trước Toàn đã dặn bác sĩ Châu làm món này cho cậu bé. Mẫn Tuệ vui vẻ nói sau khi tan ca cô sẽ đi mua thức ăn. Nhìn bộ dáng thân thiết của hai người Tân Kỳ liền tức giận. Tân Kỳ chất vấn Mẫn Tuệ và bác sĩ Châu có quan hệ tốt đến đâu mà có thể chăm sóc con người khác như thế. Anh nghĩ còn lý do nào khác sao? Vì Toàn là một đứa trẻ không có bố nên tôi mới bù đắp cho cậu bé. Câu nói này khiến Tân Kỳ tức đến run người. Tân Kỳ tức cái mình lắm mà không dám nói ra, bởi vì Mẫn Tuệ không cho phép Tân Kỳ công khai mối quan hệ của anh với Toàn. Trên bàn cơm thấy bác sĩ Châu gắp thức ăn cho Mẫn Tuệ, Tân Kỳ lại một lần nữa nếm mùi giấm chua. Không ngờ lúc này Toàn lại thêm dầu vào lửa. Toàn gọi bác sĩ Châu một tiếng bố Châu ngọt xớt. Bố đã nói với con rồi mà không thể tùy tiện gọi người khác là bố được. Bố Châu cũng không được sao? Không được. Bữa ăn cuối cùng cũng kết thúc trong không khí ngập tràn mùi thuốc súng. Hôm sau Mẫn Tuệ và bạn thân cùng nhau uống say ngoắc cần câu. Cô bạn thân lại gọi bác sĩ Châu tới đón Mẫn Tuệ. Hai người vừa về tới dưới sảnh đã gặp mặt Tân Kỳ. Để đánh dấu chủ quyền, Tân Kỳ đẩy bác sĩ Châu ra rồi ôm Mẫn Tuệ vào lòng. Sau đó Tân Kỳ đích thân dìu Mẫn Tuệ lên nhà. Trở về nhà Mẫn Tuệ mơ màng màng nhìn mặt Tân Kỳ. Cơn say khiến cô nhớ lại những kỷ niệm đẹp của hai người 5 năm trước. Một giây sau Mẫn Tuệ không kiềm được mà hôn lên môi Tân Kỳ. Sau một thời gian chung sống, tình cảm của hai bố con Tân Kỳ đã thắt chặt hơn rất nhiều. Vì muốn cảm ơn Mẫn Tuệ đã cho mình ăn nhờ ở đậu, Tân Kỳ đã tặng cô một món quà. Điều này khiến cho Mẫn Tuệ có chút kinh ngạc. Bên trong là rất nhiều thỏi son đắt tiền. Trùng hợp là tất cả đều là màu Mẫn Tuệ thích. Mẫn Tuệ thắc mắc vì sao Tân Kỳ biết mà chọn những thỏi son này. Mẫn Tuệ lập tức nhớ lại, vài ngày trước cô đã vô tình dây son lên áo Tân Kỳ.
Hai người lúc này chỉ biết nhìn nhau mà cười. Sau khi ăn uống no say, Mẫn Tuệ đưa Toàn Toàn ra khỏi nhà hàng thì đột nhiên đồng nghiệp gọi đến. Có lẽ hai người đang nói điều gì đó liên quan đến dự án của công ty. Sau khi Mẫn Tuệ cúp máy thì Tân Kỳ cũng vừa đi tới hỏi tại sao cô chỉ có một mình. Lúc này Mẫn Tuệ mới phát hiện Toàn Toàn vừa mới bên cạnh mình giờ đã không thấy đâu nữa. Hai người vội vàng đi tìm Toàn Toàn. Họ hỏi phục vụ nhưng anh lại lắc đầu nói không thấy. Vì vậy hai người vội vàng chia nhau ra tìm Toàn Toàn. Cả hai đã hỏi thăm rất nhiều người qua đường nhưng không một ai nhìn thấy Toàn Toàn. Mẫn Tuệ hoảng hốt đến độ cảm thấy trời đất quay cuồng. Thấy bóng dáng Toàn Toàn, cô vội vàng tiến lên phía trước. Nhưng khi cậu bé quay người lại, Mẫn Tuệ mới biết đã nhận nhầm người. Suýt chút nữa Mẫn Tuệ đã bị mẹ cậu nhóc kia đấm cho một trận vì nghĩ là kẻ xấu. Cũng may một người đột nhiên gọi điện báo Toàn Toàn đang ở chỗ họ. Mẫn Tuệ và Tân Kỳ vội vã chạy tới chỗ Toàn Toàn. Hóa ra Toàn Toàn cũng muốn tặng mẹ một món quà giống như bố. Con muốn mua cho mẹ một chiếc váy xinh đẹp tuyệt vời nhưng con không có tiền. Con cũng không biết phải về nhà như nào. Con chạy loạn như vậy nếu như đi lạc thì mẹ biết phải làm sao. Con khiến mẹ sợ chết đi được. Con xin lỗi mẹ, con sai rồi. Lần sau con không dám như vậy nữa. Hai mẹ con cứ thế ôm nhau khóc nức nở. Đối với một người mẹ, con cái chính là tất cả. Chưa kể Mẫn Tuệ đã làm mẹ đơn thân 5 năm dòng. Về tới nhà, Mẫn Tuệ liền dỗ Toàn Toàn ngủ. Lúc này Tân Kỳ muốn nói chuyện với Mẫn Tuệ. Em là người giúp tôi hiểu một người phụ nữ nuôi nấng một đứa trẻ bị bệnh tim khó khăn vất vả như thế nào. Tất cả đều là lỗi của tôi. Hôm nay tôi đã không chăm sóc tốt cho Toàn Toàn. Em đã làm rất tốt. Tân Kỳ thật sự rất biết ơn Mẫn Tuệ khi cô đã nuôi nấng Toàn Toàn thành một đứa trẻ ngoan ngoãn hiểu chuyện như vậy. Nghe Tân Kỳ mùi mẫn như vậy, Mẫn Tuệ có chút không quen. Trong thời gian ở cùng nhau, Mẫn Tuệ cũng nhận ra niềm vui của Toàn Toàn. Khi ở cùng Tân Kỳ, Mẫn Tuệ không thể cho Toàn Toàn hạnh phúc trọn vẹn khi chỉ có một mình. Mẫn Tuệ muốn buông bỏ hiềm khích trước đó giữa hai người. Cô muốn cùng Tân Kỳ chăm sóc Toàn Toàn. Lời nói của Mẫn Tuệ khiến Tân Kỳ rất hạnh phúc. Tân Kỳ không ngờ hai người có thể quay lại bên nhau sớm như vậy. Ngày hôm sau khi Mẫn Tuệ thu dọn quần áo, phát hiện Tân Kỳ giữ gìn chiếc áo dính son rất cẩn thận. Trong lòng Mẫn Tuệ không khỏi có chút hạnh phúc. Vì thế cô cũng muốn tặng Tân Kỳ một món quà. Khi Mẫn Tuệ tới văn phòng của Tân Kỳ, thư ký báo anh đang có một cuộc họp khá quan trọng. Trong khi chờ đợi Mẫn Tuệ đặt món quà của mình, lúc này Mẫn Tuệ bất ngờ phát hiện đơn tố cáo về quyền nuôi con. Nhìn thấy tên mình trên cột bị cáo, Mẫn Tuệ như bị lôi về hiện thực. Mẫn Tuệ đau đớn nhớ lại quãng thời gian ba người sống chung, mọi thứ dường như chỉ là một trò đùa. Mà lúc này Tân Kỳ cũng mới biết chuyện chủ tịch đã soạn thảo một lá đơn tố cáo. Chủ tịch muốn giúp Tân Kỳ tranh giành quyền nuôi con. Không bao lâu sau, Tân Kỳ đã bị Mẫn Tuệ đuổi ra ngoài. Mặc cho Tân Kỳ có giải thích thế nào thì Mẫn Tuệ cũng không tin. Anh thật sự rất tàn nhẫn, anh có biết không? Tôi có thể chấp nhận rằng anh hận tôi có thể chấp nhận mọi thứ nếu anh chỉ nhắm vào tôi chấp nhận tất cả mọi thứ. Nhưng nếu anh muốn đưa Toàn Toàn đi thì đừng có mà mơ. Không ai có thể cướp Toàn Toàn từ tôi. Tân Kỳ lập tức kéo tay Mẫn Tuệ. Anh biết giờ anh có nói gì thì cô cũng không nghe. Anh biết bây giờ trong lòng cô anh là một thằng khốn không từ thủ đoạn nào. Thế nhưng từ trước tới nay Tân Kỳ chưa từng nghĩ đến chuyện tranh giành quyền nuôi nấng Toàn Toàn. Nhưng lúc này Mẫn Tuệ đã không còn tin Tân Kỳ. Cô thất vọng xoay người rời đi. Tối đó Toàn Toàn lại hỏi Tân Kỳ sẽ đi công tác bao lâu. Mẫn Tuệ đành nói dối rằng cô không nắm rõ lịch trình công tác của Tân Kỳ. Không ngờ Toàn Toàn đã sớm nhìn ra có gì đó sai, bởi lẽ toàn bộ đồ đạc của Tân Kỳ đều đã không cánh mà bay. Toàn Toàn thắc mắc vì sao Tân Kỳ không nói lời tạm biệt cậu bé. Nói xong Toàn Toàn liền chạy ra ngoài phòng khách muốn gọi điện thoại cho Tân Kỳ. Kết quả lại bị Mẫn Tuệ ngăn lại. Con không nghe lời mẹ phải không? Mẹ đã nói là đã muộn rồi. Con phải đi ngủ, con có biết không? Nhìn bóng dáng cô đơn lẻ bóng của Toàn Toàn, trái tim Mẫn Tuệ cảm thấy chua xót. Nếu biết trước kết quả sẽ như vậy, thà rằng ngay từ đầu Mẫn Tuệ giấu nhẹm mọi chuyện. Bên này Tân Kỳ cũng trằn trọc không ngủ nổi. Anh cũng không mong mọi chuyện sẽ ra nông nỗi này. 5 năm qua Tân Kỳ chưa từng quên Mẫn Tuệ, mãi mới có được kết quả như hiện tại. Tân Kỳ không muốn bỏ cuộc dễ dàng như vậy. Ngày hôm sau Tân Kỳ không ăn không uống, không có một chút tinh thần làm việc nào cả. Lần đầu tiên Tân Kỳ cảm thấy biệt thự rộng lớn của mình chướng mắt như vậy. Không biết từ bao giờ Tân Kỳ đã quen với cuộc sống ba người. Một lúc sau anh trợ lý nhận được điện thoại của Toàn Toàn. Trong điện thoại của Mẫn Tuệ không lưu số của Tân Kỳ nên Toàn Toàn chỉ có thể liên lạc với anh trợ lý. Hai bố con đang nói chuyện thì Mẫn Tuệ đi vào. Tân Kỳ nghe thấy tiếng Mẫn Tuệ thì nhờ Toàn Toàn hỏi vì sao mẹ không lưu số điện thoại của bố. Mẹ ơi, vì sao trong điện thoại của mẹ lại không có số của bố vậy ạ? Vì mẹ đã cho nó vào danh sách đen rồi. Tại sao mẹ lại cho số điện thoại của bố vào danh sách đen ạ? Cái này trong lòng bố con biết rõ. Mẹ nói bố tự hiểu đi. Ngày hôm sau Tân Kỳ muốn tìm Mẫn Tuệ giải thích một chút. Ai ngờ trong thang máy lại bất ngờ chạm mặt bác sĩ Châu. Tình địch gặp nhau đỏ con mắt. Hai người lại khua môi múa mép đấu khẩu một phen. Vừa ra khỏi thang máy liền vội vàng chạy đến cửa nhà Mẫn Tuệ. Không ngờ Mẫn Tuệ chỉ cho bác sĩ Châu vào nhà. Biểu hiện của hai người khiến bác sĩ Châu không hiểu chuyện gì. Vào nhà Mẫn Tuệ mới nói cho bác sĩ Châu biết chuyện hai người vì tranh giành quyền nuôi con mà cãi nhau. Không ngờ lần này bác sĩ Châu lại muốn đứng ra giúp mẹ con Mẫn Tuệ. Hai người chỉ giả vờ kết hôn, chờ tới khi Mẫn Tuệ giành được quyền nuôi con bác sĩ Châu sẽ rời đi. Lời nói của bác sĩ Châu khiến Mẫn Tuệ sửng sốt một chút nhẹ. Đối với Mẫn Tuệ, bác sĩ Châu là một người bạn tốt nhất của Nhất. Cô không muốn anh vì mình mà phải chịu ấm ức như vậy. Thấy Mẫn Tuệ từ chối, bác sĩ Châu lại nói anh chỉ đang nói đùa mà thôi. Nam nhân đẹp trai ấm áp như bác sĩ Châu làm gì có cô gái nào thấy mà không dụng chứng cơ chứ. Theo đuổi vợ cũ khó khăn đến mức nào.
Hôm nay Tân Kỳ đi thẳng đến công ty Mẫn Tuệ để tìm cô. Lúc này Tân Kỳ mới biết tin Mẫn Tuệ đã đưa Toàn Toàn tới Thượng Hải công tác. Thấy vậy Tân Kỳ cũng vội vàng thu dọn đồ đạc đuổi theo. Bên này Mẫn Tuệ và Toàn Toàn vừa ngồi xuống ghế máy bay, nữ tiếp viên đột nhiên bước tới hỏi có phải Toàn Toàn đã từng làm phẫu thuật tim hay không. Vừa dứt lời cô liền dẫn hai mẹ con Mẫn Tuệ lên khoang hạng nhất. Đến khách sạn Mẫn Tuệ mới phát hiện căn phòng cô thuê cũng được đổi thành phòng VIP. Xem cách bố trí của căn phòng Mẫn Tuệ liền đoán được mọi chuyện đều do Tân Kỳ sắp đặt. Mẫn Tuệ thẳng thừng từ chối quản lý rồi trở về phòng mình. Khi Tân Kỳ đến nơi thì không thấy hai mẹ con ở đó, nhưng Tân Kỳ không trách mắng quản lý bởi vì anh biết Mẫn Tuệ không dễ bị gạt như vậy. Sau khi tìm kiếm cuối cùng Tân Kỳ cũng tìm thấy hai mẹ con trong phòng ăn. Tân Kỳ vui mừng bước về phía hai mẹ con. Này Tân Kỳ thật là nhớ quá đi. Tại sao cô lại thơm má bố cháu thế ạ? Nhìn thấy người phụ nữ khác hôn Tân Kỳ, Mẫn Tuệ lập tức ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Hiểu lầm lúc trước vẫn chưa được giải quyết lại có thêm hiểu lầm mới. Ta nói hiểu lầm chồng chất hiểu lầm. Mẫn Tuệ tức giận quay người bỏ đi. Tân Kỳ vội vàng đuổi theo muốn giải thích, bỏ ra, cô chính là Mẫn Tuệ sao? Cô là ai, tại sao cô lại hôn bố cháu? Cái má kia mẹ cháu còn chưa được hôn mà cô dám như vậy. Tân Kỳ nói cho họ biết tôi là ai đi nào. Sau một hồi giải thích hai mẹ con Mẫn Tuệ mới biết người phụ nữ trước mặt họ là chị gái ruột của Tân Kỳ. Lúc này Mẫn Tuệ mới biết bản thân đang hiểu lầm. Lần đầu tiên nhìn thấy cháu trai và em dâu của mình, người phụ nữ có vẻ rất phấn khích. Mối quan hệ máu mủ thật sự rất thiêng liêng. Chỉ trong một thời gian ngắn mọi người đã vô cùng thân thiết với nhau. Vì muốn giúp Tân Kỳ giảng hòa với vợ chị gái, Tân Kỳ mời Mẫn Tuệ cùng ăn cơm. Trong bữa ăn họ nói rất nhiều chuyện thú vị của Tân Kỳ khi còn bé. Mẫn Tuệ nghe mà nhịn không được bật cười thành tiếng. Bữa cơm này khiến mối quan hệ của hai người dịu đi rất nhiều. Sau bữa ăn Tân Kỳ oán giận chị gái. Anh trách chị gái tự ý viết đơn tố cáo giành quyền nuôi con. Lúc này chị gái mới biết mình đã sai đến nhường nào. Nghĩ đến Mẫn Tuệ một mình vất vả nuôi Toàn Toàn khôn lớn hai chị em, Tân Kỳ không có tư cách cướp Toàn Toàn từ tay Mẫn Tuệ. Vì vậy chị gái nảy ra một ý tưởng. Cô muốn Tân Kỳ và Mẫn Tuệ mau chóng kết hôn. Khi kết hôn rồi có thể cùng nhau nuôi nấng Toàn Toàn. Lời nói của chị gái khiến Tân Kỳ như được khai sáng. Trong lòng anh liền nảy ra một ý tưởng. Ngay sau đó Tân Kỳ tới gặp Mẫn Tuệ đưa cho cô bản cam kết không giành quyền nuôi con. Tân Kỳ làm như thế vì muốn Mẫn Tuệ an tâm. Chỉ có vậy Tân Kỳ mới có thể có được cả mẹ lẫn con. Cuối cùng Mẫn Tuệ cũng lộ ra nụ cười hài lòng. Ngày hôm sau hai người đưa Toàn Toàn đi cắm trại bên bờ biển. Một gia đình ba người lại hạnh phúc như ngày nào. Mặc dù Tân Kỳ và Mẫn Tuệ đã chia tay nhưng họ vẫn còn có Toàn Toàn kết nối hai người. Nhìn dáng vẻ vui vẻ của Toàn Toàn cũng khiến Mẫn Tuệ hiểu tình yêu của một người bố quan trọng như thế nào. Mãi tới ban đêm ba người mới quay về khách sạn. Lúc này Mẫn Tuệ đột nhiên bị bạn thân gọi đi có chút chuyện. Khi Mẫn Tuệ quay lại đón Toàn Toàn thì thấy hai bố con đang nô đùa vui vẻ. Mẫn Tuệ lập tức bảo hai bố con dừng lại vì Toàn Toàn phải đi ngủ đúng giờ. Nhưng Toàn Toàn lại nói cậu nhóc còn nhiệm vụ chưa hoàn thành. Con còn có nhiệm vụ gì chưa hoàn thành nào? Iron Man còn phải đi đánh quái thú nên vẫn chưa hoàn thành nhiệm vụ. Đúng vậy, chiến đấu chống lại quái thú vì hòa bình của trái đất. Không còn cách nào khác, Mẫn Tuệ đành phải đợi hai bố con hoàn thành nhiệm vụ. Nhìn bộ dạng vui vẻ của hai bố con, hạnh phúc dâng trào trong trái tim của Mẫn Tuệ. Chẳng biết từ bao giờ Mẫn Tuệ đã ngủ quên trên ghế dài. Tân Kỳ lặng im ngắm nhìn khuôn mặt say ngủ của Mẫn Tuệ. Anh nhẹ nhàng sửa lại mái tóc bù xù cho cô với ánh mắt ngập tràn tình yêu. Sau đó Tân Kỳ trực tiếp ôm Mẫn Tuệ quay về phòng. Đúng lúc này Mẫn Tuệ chợt tỉnh ngủ. Hai người bốn mắt nhìn nhau. Bầu không khí mờ ám đã đạt đến đỉnh điểm, không làm gì thì thật sự quá là phí. Ngay khi Tân Kỳ từ từ đến gần Toàn Toàn đột ngột xoay người lại. Mặc dù không có hôn nhưng quan hệ của hai người lại tiến thêm một bước. Sợ con trai thức giấc, Tân Kỳ muốn Mẫn Tuệ ngủ lại đây. Chờ cho đến khi anh rời đi, nụ cười trên môi Mẫn Tuệ không thể che giấu được nữa. Trái tim của hai người lại vì nhau mà rung động thêm một lần nữa. Hôm nay Mẫn Tuệ đưa Toàn Toàn đến dự tiệc ở công ty. Sự xuất hiện của cô cũng trở thành tâm điểm của toàn bộ hội trường. Nhìn Mẫn Tuệ bị một đám đại gia thương nghiệp bao vây, một số người liền cảm thấy ghen tị. Vì vậy Trà Xanh liền nảy ra ý tưởng đến dụ dỗ Toàn Toàn. Nhưng mà Toàn Toàn căn bản không biết đối phương. Cậu bé muốn thoát khỏi nữ nhân tâm cơ này. Không ngờ cô ta lại dùng lực kéo Toàn Toàn lại. Cô kéo tay cháu đau quá, mẹ ơi cứu con. Nghe tiếng la hét của con trai, Mẫn Tuệ chất vấn Trà Xanh có ý đồ gì. Ai ngờ trước mặt mọi người Trà Xanh lại nói Mẫn Tuệ chưa lập gia đình mà đã có con. Cô ta còn nói Toàn Toàn là thứ con rơi con rớt. Mục đích của cô ta là khiến Mẫn Tuệ mất mặt. May mà có bạn thân của Mẫn Tuệ đứng ra giải vây. Tuy nhiên Trà Xanh vẫn không chịu buông tha. Tôi nói gì sai sự thật sao? Thấy mọi người bàn tán xôn xao, Trà Xanh lộ ngay vẻ mặt đắc ý. Đúng lúc này Tân Kỳ chủ động đứng ra giải vây. Ai nói rằng con của Mẫn Tuệ không có bố? Toàn Toàn là con trai của tôi. Toàn bộ những người có mặt đều ngơ ngác khi biết tin bố của Toàn Toàn là Tân Kỳ. Tôi đã nói với em loại chuyện này không cần phải che giấu nữa. Em và con là những người quan trọng nhất của tôi. Trước mặt mọi người Tân Kỳ tuyên bố sở dĩ anh không hợp tác với nữ nhân tâm cơ này là vì anh nhìn không nổi gương mặt tiểu nhân của cô ta. Nói xong anh liền đưa hai mẹ con đi thẳng. Mà mục đích thật sự của Tân Kỳ chính là muốn tuyên bố mối quan hệ giữa anh và Mẫn Tuệ trước mặt mọi người. Điều này khiến mọi người nhận ra Mẫn Tuệ không chỉ có thực lực mà còn có nơi chống lưng vô cùng vững chắc. Buổi tối chờ Toàn Toàn ngủ say, Tân Kỳ đi ra nói chuyện với Mẫn Tuệ. Lúc này Tân Kỳ phát hiện Mẫn Tuệ đang uống rượu một mình, nhưng Tân Kỳ không biết là Mẫn Tuệ uống rượu vì cô muốn có thêm dũng khí. Anh có thích tôi không? Tân Kỳ nghiêm túc nhìn Mẫn Tuệ say rượu, nhưng Tân Kỳ còn chưa kịp trả lời Mẫn Tuệ đã bỏ cuộc. Thôi quên đi, anh không cần phải trả lời đâu. Tôi thật sự thắc mắc anh có vấn đề gì không đó Tân Kỳ.
Lúc thì anh muốn cướp quyền nuôi con, lúc thì anh không cần nữa. Anh nói tôi tránh xa anh ra rồi lại nói tôi là người rất quan trọng đối với anh. Tân Kỳ ngồi im nghe Mẫn Tuệ oán giận. Anh biết hành động của mình đã khiến Mẫn Tuệ phải chịu oan ức. Vì vậy Tân Kỳ tiến lại ngồi bên cạnh Mẫn Tuệ. Tân Kỳ đã sẵn sàng để cho Mẫn Tuệ một câu trả lời hoàn hảo. Nhưng Tân Kỳ còn chưa kịp mở miệng thì sự cố đã xảy ra. Sau khi uống rượu, Mẫn Tuệ không muốn lãng phí một chút nào. Cô đã tặng tất cả lên người Tân Kỳ. Ngày hôm sau Mẫn Tuệ tỉnh dậy liền ra khỏi phòng tìm kiếm Tân Kỳ. Đột nhiên Mẫn Tuệ nghe thấy tiếng Tân Kỳ sau ghế sofa. Anh dùng những con rối để nói lên nỗi lòng của mình. Sau 5 năm một mình chịu ấm ức, tất cả mọi ủy khuất hóa thành những giọt nước mắt lăn trên má Mẫn Tuệ. Cuối cùng nhờ có biểu hiện của Tân Kỳ mà Mẫn Tuệ cũng cảm thấy thoải mái. Cuối cùng Mẫn Tuệ cũng tin vào câu nói mỗi sự sắp xếp của vận mệnh đều có ý nghĩa. Hai người đã bỏ lỡ nhau 5 năm dòng. Có lẽ đó là thử thách cho cả hai để hai người có thể nhìn thấu trái tim của đối phương. Sau đó Tân Kỳ lấy ra chiếc vòng tay năm xưa đưa cho Mẫn Tuệ. Năm đó trước khi Mẫn Tuệ rời đi nó đã bị hỏng, nhưng Tân Kỳ đã sửa lại và luôn giữ nó bên mình, bởi vì anh tin rằng chỉ cần họ nghĩ về nhau thì một ngày nào đó sẽ gặp lại. Lúc này đột nhiên có một thanh niên lao vào phòng. Chính cô là người đã hại chết Tô Điền, chính cô là người đã hãm hại chị gái tôi. Đối mặt với sự chất vấn của thanh niên hoi này, Mẫn Tuệ nhất thời không biết nên trả lời như nào. Mẫn Tuệ biết rất rõ chuyện Tô Điền và Tân Kỳ là thanh mai trúc mã. Lúc này Tân Kỳ cũng quay sang tra hỏi Mẫn Tuệ. Tân Kỳ muốn biết nguyên nhân sự ra đi của Tô Điền, liệu nó có thật sự giống với những gì thanh niên này nói. Mẫn Tuệ nghe xong mà ngơ cả người. Không ngờ một giây trước người đàn ông trước mắt còn thể thốt yêu đương, một giây sau đã quay sang nghi ngờ chất vấn mình. Anh nghi ngờ tôi sao? Anh không nghi ngờ em. Anh chỉ muốn biết sự thật để giải quyết vấn đề một cách triệt để. Ba người cùng nhau đến tìm nhân chứng trong tai nạn năm đó. Khi xảy ra tai nạn, người đàn ông này là người ngồi gần Tô Điền và Mẫn Tuệ nhất. Ông cũng là người duy nhất có thể chứng minh Mẫn Tuệ trong sạch. Ông ngay lập tức kể cho họ sự thật. Thì ra chiếc xe buýt năm đó vì nổ lốp nên tài xế không kiểm soát được. Chính vì vậy chiếc xe đã đi lệch đường. Cũng may mọi người vẫn có thể thoát ra ngoài. Nhưng ngay khi Mẫn Tuệ và Tô Điền sắp tới cửa thì Tô Điền lại đẩy Mẫn Tuệ ra chỉ để nhặt một bức ảnh. Mẫn Tuệ gào thét bảo Tô Điền nhanh chóng giữ chặt tay mình. Kết quả người đàn ông này lại trực tiếp kéo Mẫn Tuệ xuống xe. Cũng chính vì vậy mà Mẫn Tuệ mới có thể bảo toàn tính mạng. Nhưng Tô Điền lại không may mắn như vậy. Tô Điền đã ra đi mãi mãi vì mất quá nhiều máu. Ông chắc chắn là Tô Điền tự mình chạy quay ngược lại xe chứ. Không thể nào sai. Làm thế nào ông có thể nhớ chính xác như vậy? Tôi có thể dùng tính mạng của mình ra để đảm bảo mỗi từ tôi nói đều là sự thật. Cuối cùng sự thật cũng được phơi bày ra ánh sáng. Lúc này em trai Tô Điền mới biết mình đã vu oan cho Mẫn Tuệ. Thấy hai người có thể buông bỏ hiểu lầm, Tân Kỳ cảm thấy rất vui mừng. Vốn tưởng rằng Mẫn Tuệ cũng sẽ tha thứ cho mình, không ngờ Mẫn Tuệ lại trực tiếp đề nghị chia tay bởi vì cô không thể tha thứ cho người không tin tưởng cô. Thế là Tân Kỳ lại phải quay trở về với đường đua dài đằng đẵng để theo đuổi vợ. Thấy Mẫn Tuệ đến nhìn cũng không thèm nhìn mình lấy một cái, Tân Kỳ đành phải mặt dày mày dạn đến nhà cô ăn trực. Trước mặt con trai Mẫn Tuệ cũng không muốn làm lớn chuyện. Toàn à, lát nữa chúng ta ăn cơm xong đi xem phim được không? Đi thôi, đã rất lâu rồi con không được đi xem phim. Sau đó Tân Kỳ nháy mắt với con trai. Toàn hiểu ý liền kỳ kèo với mẹ. Nhưng đợi đến khi Toàn vừa lên xe, Mẫn Tuệ lại nói cô không thể đi. Sau đó cô bỏ lại hai bố con rồi rời đi. Này em đi đâu đấy? Có người trông con giúp tôi nên tôi phải đi hẹn hò. Bố lại chọc giận mẹ rồi phải không? Làm sao con biết? Con nói xem mẹ con lúc này đang làm gì? Đang hẹn hò với ai? Không ngờ Mẫn Tuệ bên này đang ở chỗ bạn thân kể khổ. Ngày hôm sau Mẫn Tuệ vừa đến công ty thì phát hiện Tân Kỳ đang chờ sẵn ở đó. Vừa thấy Mẫn Tuệ, Tân Kỳ liền đeo bám hỏi đông hỏi tây. Anh muốn biết tối qua cô đã đi đâu cùng với ai? Có phải em đã ở cùng với bác sĩ Châu không? Mẫn Tuệ nghe xong cũng không muốn giải thích. Cô quyết định để cho Tân Kỳ tự biên tự diễn. Không ngờ lúc này bạn thân lại đi và đưa Mẫn Tuệ chiếc điện thoại tối qua cô để quên. Lúc này Tân Kỳ mới biết mình đang hiểu lầm. Hôm qua Mẫn Tuệ ở lại nhà cô sao? Chứ còn ở đâu nữa? Biết được Mẫn Tuệ không ở nhà bác sĩ Châu, Tân Kỳ vui vẻ cười ra tiếng. Không ngờ Tân Kỳ đã vui mừng quá sớm. Tối đó Tân Kỳ nhận được điện thoại từ Toàn. Con trai gọi điện báo tin có điều gì đó không ổn cho lắm. Chính vì vậy Toàn đã lén quay video gửi Tân Kỳ. Này cậu xem sao cậu lại không có nổi một bộ quần áo để đi xem mắt vậy? Cái váy này cũng tạm ổn. Biết tin Mẫn Tuệ muốn đi xem mắt, Tân Kỳ vô cùng sốt ruột. Anh thật sự không biết phải làm sao. Bố thấy rồi chứ, bố mau nghĩ cách đi. Anh mau nghĩ cách đi kìa. Thì tôi vẫn đang nghĩ đây. Tổng tài theo đuổi vợ còn phải nhờ con trai trợ giúp. Để có thể có được sự tha thứ của Mẫn Tuệ, Tân Kỳ đã phải lợi dụng khuôn mặt đáng yêu của Toàn để được ở lại. Mẫn Tuệ liếc mắt một cái đã nhìn thấu thủ đoạn nhỏ của hai người, nhưng thấy tình bố con bọn họ sâu đậm nên cô không nỡ vạch trần sự thật. Cứ như vậy Tân Kỳ thành công ở lại nhà của Mẫn Tuệ. Để gia tăng tình cảm, ngày hôm sau một gia đình 3 người đi bơi. Tân Kỳ vừa đến đã muốn quyến rũ Mẫn Tuệ, muốn cho cô thấy cơ bụng 8 múi của anh. Tuy tất cả đều là hàng giả nhưng Tân Kỳ đã thành công khiến Mẫn Tuệ không biết giấu mặt đi đâu. Trong khi hai bố con đang bơi lội, Mẫn Tuệ lại mê mẩn nhìn về một phía. Hóa ra có người đang bơi rất ngầu. Không ngờ Toàn đã nhìn thấy cảnh tượng này. Toàn lập tức báo tin với Tân Kỳ. Tân Kỳ biết đã đến lúc phát huy nét quyến rũ nam tính của mình. Anh lập tức muốn thi tài cùng gã đàn ông kia. Mẫn Tuệ ngồi trên bờ cũng điên cuồng cổ vũ Tân Kỳ. Tuy nhiên bác sĩ đã cảnh cáo rằng gần đây nhịp tim của Tân Kỳ không được ổn định. Trên đường bơi về, Tân Kỳ đột nhiên lên cơn đau tim.
Mẫn Tuệ sợ hãi vội nhảy xuống hồ bơi quan tâm hỏi xem Tân Kỳ có sao không. Không ngờ lại bị Tân Kỳ ôm vào lòng. Mẫn Tuệ lúc này mới biết mình bị Tân Kỳ lừa. Cô tức giận quay trở về. Mắt thấy Mỹ Nam kế không thành công, Tân Kỳ liền triển khai kế hoạch B. Ngày hôm sau, Mẫn Tuệ vừa bước vào văn phòng đột nhiên nhìn thấy phòng mình chất đầy hoa, phấn hoa làm cô bị nhảy mũi liên tục. Mẫn Tuệ bước ra khỏi văn phòng với sự tức giận. Chuyện gì đang xảy ra trong văn phòng của tôi vậy? Đồng nghiệp cũng chỉ biết khi sáng có người giao hoa đến, không một ai biết ai là người đã gửi hoa tới văn phòng. Mẫn Tuệ vốn định để trợ lý vứt chúng đi, không ngờ đồng nghiệp lại lần lượt ném ánh mắt hâm mộ. Hỏi ra mới phát hiện thì ra tất cả mọi người đều thích hoa. Vì vậy Mẫn Tuệ trực tiếp chia hoa cho tất cả mọi người. Khi Tân Kỳ đến thăm, Mẫn Tuệ mới phát hiện hoa anh tặng đã bị phân chia rải rác khắp nơi. Khi anh lên tầng trên thì Mẫn Tuệ đang có một cuộc họp. Tân Kỳ là đối tác lớn của công ty Mẫn Tuệ, nên anh yêu cầu được ngồi một bên và lắng nghe. Sau đó kế hoạch của Mẫn Tuệ bị ông chủ công ty từ chối. Tân Kỳ thấy vậy lập tức chống lưng cho Mẫn Tuệ. Ông chủ không thể không nể mặt thần tài này, đành phải đồng ý với dự án của Mẫn Tuệ. Cuối cùng Mẫn Tuệ cũng động tâm, mối quan hệ của hai người cũng được nới lỏng. Không lâu sau, hai mẹ con Mẫn Tuệ phát hiện có gì đó không đúng. Đã 2 ngày nay Tân Kỳ không trở về nhà, cũng không liên lạc với họ. Toàn quyết định gọi điện thoại dò hỏi Tân Kỳ. Hóa ra Tân Kỳ đang đi công tác tại Thượng Hải. Rất nhanh anh sẽ quay về với hai mẹ con. Tới khi Mẫn Tuệ cầm điện thoại tiếp chuyện, Tân Kỳ sợ hãi tim đập chân run cúp điện thoại. Hai mẹ con biết có điều gì đó không ổn cho lắm. Cả hai không hề biết rằng Tân Kỳ lên cơn đau tim đến mức phải nhập viện. Sao anh lại giấu Mẫn Tuệ? Không phải anh muốn Mẫn Tuệ quan tâm anh hơn sao? Tân Kỳ không muốn giải thích, anh chỉ không muốn hai mẹ con lo lắng. Nhưng khi Tân Kỳ được y tá kiểm tra thì Mẫn Tuệ lại gọi cho trợ lý. Tân Kỳ bảo trợ lý nhanh chóng cúp máy. Anh trợ lý giả vờ đồng ý nhưng lại lén mở video cho Mẫn Tuệ xem. Hai mẹ con Mẫn Tuệ sau khi biết tin lập tức chạy tới bệnh viện. Bố không sao chứ? Bố thức dậy đi. Nhìn thấy Tân Kỳ mãi không tỉnh, Mẫn Tuệ cũng sợ hãi không thôi. Mẫn Tuệ vội vàng hỏi về tình trạng của Tân Kỳ. Bác sĩ Châu nói với Mẫn Tuệ rằng tim Tân Kỳ dạo gần đây nhịp đập rất lạ nên không thể xem nhẹ. Mà lúc này Tân Kỳ cũng tỉnh lại. Anh trách bác sĩ Châu nói lung tung với Mẫn Tuệ. Mẫn Tuệ lúc này mới biết Tân Kỳ một mực muốn giấu cô chuyện này. Tôi thực sự không hiểu nổi anh. Khi không bệnh thì anh giả vờ bệnh, tới khi bị bệnh lại vờ như mình vẫn còn khỏe. Trước đây anh giả vờ bị bệnh vì muốn em quan tâm đến anh. Bây giờ giả vờ không bệnh là sợ em lo lắng cho anh. Lúc này Mẫn Tuệ mới ngộ ra trước nay Tân Kỳ vẫn luôn nghĩ cho cô. Mẫn Tuệ quyết định ở lại chăm sóc Tân Kỳ. Điều này làm cho Tân Kỳ rất hạnh phúc. Tối đó Toàn đã vẽ một trái tim đỏ trên tay Tân Kỳ. Toàn mong muốn sau này khi tim Tân Kỳ không khỏe thì anh vẫn còn một trái tim khác để dùng. Hành động của Toàn rất trẻ con nhưng lại khiến Tân Kỳ xúc động. Ngay sau đó y tá đến kiểm tra phòng. Cô y tá hỏi Mẫn Tuệ có phải là người nhà bệnh nhân không. Thấy Mẫn Tuệ sảng khoái thừa nhận, Tân Kỳ không khỏi mừng thầm. Mọi thứ thật tuyệt khi có một gia đình. Khi Tân Kỳ đang hưởng thụ khoảnh khắc hạnh phúc của mình thì chị gái đột nhiên xông vào. Chị gái lo lắng cho tình trạng sức khỏe của Tân Kỳ. Bởi vì chị gái đã đến nên mẹ con Mẫn Tuệ liền trở về nhà. Lúc này Tân Kỳ rất tức giận chị gái. Vì chị đến nên cô ấy bỏ về rồi đó. Vì muốn được Mẫn Tuệ tiếp tục chăm sóc, Tân Kỳ đã cố tình xuất viện bất chấp sự phản đối của tất cả mọi người. Cũng may lần này chị gái hiểu được tâm tư của Tân Kỳ. Chị nói mình vừa về nước nên muốn mượn trợ lý của Tân Kỳ một chút, sau đó lại nhờ Mẫn Tuệ chiếu cố Tân Kỳ mấy ngày. Mẫn Tuệ còn chưa kịp đồng ý thì Toàn đã tự ý thay mẹ nhận lời. Con và mẹ sẽ chăm sóc bố thật tốt bởi vì chúng ta là một gia đình. Cuối cùng Tân Kỳ cũng được tọa nguyện. Toàn lấy ra điểm tâm tình yêu mà Mẫn Tuệ đã chuẩn bị. Tân Kỳ hớn hở ăn thử rồi lại cố ý làm ra bộ mặt rất khó ăn. Lần này lại bị mặn nữa sao? Không có, nó rất ngọt. Hành động của Tân Kỳ khiến Mẫn Tuệ bối rối không thôi. Tối đó tim Tân Kỳ lại không ổn định. Mẫn Tuệ khẩn trương kiểm tra máy theo dõi nhịp tim của anh. Không ngờ lúc này Tân Kỳ lại ôm chặt Mẫn Tuệ vào lòng để cô trực tiếp lắng nghe nhịp tim của anh. Thế nào rồi? Rất ổn định và khỏe mạnh. Ước gì nó sẽ luôn ổn định và khỏe mạnh như vậy. Anh sẽ cố gắng. Ngày hôm sau Mẫn Tuệ đến bệnh viện lấy báo cáo kiểm tra sức khỏe của Tân Kỳ. Không ngờ lại gặp phải tên sếp đã quấy rối cô 5 năm trước. Hắn nói với Mẫn Tuệ rằng hắn có ý định mua lại Bách An. Nếu Mẫn Tuệ muốn biết chi tiết thì hãy đi theo hắn. Mặc dù Mẫn Tuệ rất ghê tởm người đàn ông này nhưng dự án này rất quan trọng với cô. Mẫn Tuệ bất đắc dĩ phải lên xe hắn. Cũng may cảnh này vừa vặn bị Tân Kỳ nhìn thấy. Anh vội vàng đuổi theo sau. Mẫn Tuệ muốn tên cặn bã này từ bỏ ý định thu mua dự án. Không ngờ hắn lại chỉ muốn giở trò đồi bại với Mẫn Tuệ. Tôi có điểm nào thua kém cái tên Tân Kỳ kia sao? Tôi có điểm nào không tốt? Anh mau buông tôi ra. Tại sao Tân Kỳ có thể mà tôi lại không thể? Cô mau nói cho tôi biết lý do. Cũng may Tân Kỳ kịp thời chạy tới đánh cho tên cặn bã kia lên bờ xuống ruộng. Chuyện vừa xảy ra khiến Mẫn Tuệ vô cùng sợ hãi. Cũng may có Tân Kỳ vẫn luôn ở bên cô. Nhìn thấy người phụ nữ của mình bị tổn thương như vậy, Tân Kỳ thề sẽ không tha thứ cho tên cặn bã này. Anh nhanh chóng đến bệnh viện tìm hắn ta, cảnh báo hắn một phen. Nếu hắn làm tổn thương Mẫn Tuệ thêm một lần nữa thì Tân Kỳ sẽ khiến hắn phải trả giá đắt. Chỉ cần tôi còn sống ngày nào thì tôi sẽ không để bất cứ ai làm tổn thương cô ấy. Mẫn Tuệ đứng ngoài cửa nghe được lời nói của Tân Kỳ. Mẫn Tuệ cực kỳ xúc động. Về đến nhà Mẫn Tuệ lập tức trêu chọc Tân Kỳ. Có đôi lúc Mẫn Tuệ cảm thấy Tân Kỳ rất bá đạo, rất giống một tổng tài uy phong lẫm liệt. Cô cũng không quên cảm ơn anh vì điều đó. Lúc này Mẫn Tuệ lấy ra chiếc vòng định tình của hai người. Mẫn Tuệ muốn Tân Kỳ đeo nó cho mình. Hai người đã trải qua rất nhiều chuyện. Lần này cô hoàn toàn mở lòng để chấp nhận anh.
Cuối cùng hai người vẫn không nhịn được mà trao cho nhau một nụ hôn nồng cháy. Hôm sau vừa thức dậy đã thấy Toàn Toàn đang nhìn họ bằng ánh mắt tức giận. Hai người thật là quá đáng mà. Hai người ngủ cùng nhau mà không đem con theo. Đã vậy còn gửi con cho cô để đi chơi mảnh. Mẫn Tuệ và Tân Kỳ cũng không biết nên trả lời như thế nào. Tân Kỳ đành phải ôm Toàn Toàn vào lòng an ủi một chút. Ăn sáng xong Tân Kỳ thương lượng với Mẫn Tuệ để hai mẹ con chuyển về biệt thự, nhưng Mẫn Tuệ lại không đồng ý. Không còn cách nào khác, Tân Kỳ đành phải theo vợ con chuyển về căn hộ nhỏ. Tối đó hai người nói về việc mua lại công ty. Mẫn Tuệ không muốn dự án mô hình hóa trái tim bị ảnh hưởng. Vì vậy Mẫn Tuệ đã thương lượng cùng mấy lãnh đạo cấp cao trong công ty để góp vốn, nhưng gom mãi vẫn không đủ vốn. Tân Kỳ hào phóng nói anh sẽ góp 500 triệu vào vốn đầu tư của Mẫn Tuệ. Không được, như vậy là quá nhiều. Không sao mà em đừng căng thẳng như vậy. Khi cả hai trở về phòng để làm điều gì đó, phát hiện Toàn Toàn đang nằm ngay bên cạnh. Vì không muốn Toàn Toàn quấy rầy chuyện tốt của hai người, Tân Kỳ muốn bế cậu bé quay về phòng. Không ngờ Toàn Toàn đột nhiên thức giấc. Bố mẹ quay về rồi, chúng ta cùng nhau đi ngủ thôi nào. Toàn Toàn ngoan, bố ôm con về phòng ngủ nhé. Không muốn, con muốn ngủ lại đây. Hai người một khuyên một dỗ con trai về phòng ngủ, nhưng nói thế nào Toàn Toàn cũng không đồng ý. Bất đắc dĩ Tân Kỳ đành trực tiếp ôm con trai ra ngoài. Con phải thông cảm cho bố, đừng đến phòng của bố và mẹ nữa biết không. Sau khi an ủi Toàn Toàn, Tân Kỳ vui vẻ trở về phòng. Người lớn thật sự không đáng tin một chút nào. Hôm đó Tân Kỳ dự định cầu hôn Mẫn Tuệ, không ngờ một cơn đau tim đột ngột ập đến. Tân Kỳ biết bệnh tình của mình không lạc quan một chút nào, chính vì vậy Tân Kỳ không dám nhắc tới chuyện cầu hôn nữa. Mẫn Tuệ nhìn ra sự lo lắng của Tân Kỳ nên đã chủ động hỏi anh đang có chuyện muốn nói với em đúng không? Không có gì, anh cảm thấy thời điểm này không thích hợp. Thấy Tân Kỳ như vậy Mẫn Tuệ rất đau lòng. Lúc này trợ lý đi vào báo cáo ca phẫu thuật ở nước ngoài đã được thu xếp ổn thỏa, chỉ 2 ngày nữa là có thể xuất phát. Tân Kỳ vẫn còn 1 ngày để nghĩ về bản thân mình, vì thế Tân Kỳ muốn bù đắp thật tốt cho Mẫn Tuệ. Tuy rằng trong lòng Tân Kỳ cũng sợ một bước đi không thể trở về, nhưng anh vẫn ra vẻ kiên cường. Mẫn Tuệ, anh hứa với em anh chắc chắn sẽ khỏe mạnh trở về. Sau đó Mẫn Tuệ nói với Tân Kỳ rằng cô muốn cho anh một bất ngờ. Sau đó Mẫn Tuệ bịt mắt Tân Kỳ rồi đưa anh về nhà. Khi Tân Kỳ tháo khăn bịt mắt xuống, anh lập tức ngơ cả người. Mẫn Tuệ mặc một bộ lễ phục màu trắng, chậm rãi đi về phía anh. Tân Kỳ, nếu anh không thể hỏi em thì em sẽ hỏi anh. Mẫn Tuệ biết Tân Kỳ không nhắc đến chuyện cầu hôn là vì anh sợ anh không thể trở về, như vậy sẽ làm ảnh hưởng đến cuộc sống sau này của cô. Nhưng đây là cuộc sống của Mẫn Tuệ, cô có quyền đưa ra quyết định của riêng mình. Cả hai đã bỏ lỡ quá nhiều thời gian, Mẫn Tuệ chỉ muốn trân trọng từng giây phút sau này. Mẫn Tuệ nói xong liền lấy nhẫn ra. Lần này Mẫn Tuệ sẽ cầu hôn Tân Kỳ. Anh đồng ý cưới em chứ? Anh đồng ý. Mẫn Tuệ vui vẻ đeo nhẫn cho Tân Kỳ, nhưng đến lượt Tân Kỳ thì anh lại do dự. Sợ Mẫn Tuệ suy nghĩ nhiều, Tân Kỳ lập tức thề rằng khi anh mạnh khỏe quay trở về anh nhất định sẽ đeo chiếc nhẫn này lên tay cô. Em sẽ đợi anh. Tối đó gia đình 3 người hạnh phúc nằm bên nhau. Hai người bàn ra tán vào xem Toàn Toàn giống ai hơn. Tân Kỳ ước thời gian có thể dừng lại ở thời điểm này. Ngày hôm sau Mẫn Tuệ thức dậy phát hiện trên giường đã không còn bóng dáng Tân Kỳ. Cô cuống quýt đi ra phòng khách tìm kiếm cũng không thấy anh đâu. Mẫn Tuệ ngay lập tức gọi cho Tân Kỳ. Lúc này Mẫn Tuệ mới biết Tân Kỳ đang trên đường đến sân bay. Khi hai người đang nói chuyện, Mẫn Tuệ đột nhiên phát hiện một bản di chúc được đặt trên bàn. Mẫn Tuệ lập tức cảm thấy mọi thứ trước mắt sụp đổ. Trong di chúc Tân Kỳ đã chuyển toàn bộ tài sản cho mẹ con Mẫn Tuệ. Đã nửa năm kể từ khi Tân Kỳ ra nước ngoài phẫu thuật tim, ngày nào Mẫn Tuệ cũng nhớ mong anh. Nửa tháng trước Mẫn Tuệ đột nhiên không thể liên lạc với Tân Kỳ. Hôm nay cô bạn thân nói với Mẫn Tuệ rằng cô có một cuộc hẹn với một khách hàng vô cùng quan trọng. Chính vì vậy Mẫn Tuệ cần ăn mặc chỉn chu. Khi đến nơi, cô bạn thân lại nói mình bị đau bụng, sau đó thúc giục Mẫn Tuệ tự lên phòng ăn gặp khách hàng. Bất đắc dĩ Mẫn Tuệ đành phải tự đi một mình. Mẫn Tuệ vừa bước ra khỏi thang máy liền nghe thấy giọng nói của Toàn Toàn: "Rẽ trái đi mẹ." Dưới sự hướng dẫn của con trai, Mẫn Tuệ nhanh chóng lên được nóc tòa nhà. Mẫn Tuệ tưởng rằng đây là trò đùa của cô bạn thân và Toàn Toàn. Khi Mẫn Tuệ nhìn xung quanh, phía sau lại truyền đến một giọng nói quen thuộc. Mẫn Tuệ sửng sốt không dám tin vào mắt mình. Quay đầu lại nhìn thì đúng là người mà cô ngày nhớ đêm mong. Nửa năm chờ đợi cuối cùng cũng gặp được anh. Hai người hạnh phúc chạy về phía nhau. Cả hai phấn khích ôm lấy nhau bay. Được gặp lại nhau, cả hai đều cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Trước sự chứng kiến của những người bạn tốt, hai người đã tổ chức hôn lễ của riêng họ. Giờ phút này người hạnh phúc nhất có lẽ là Toàn Toàn. Cuối cùng Toàn Toàn cũng danh chính ngôn thuận có một ông bố. Cuối cùng Tân Kỳ cũng có thể đeo chiếc nhẫn lên trên tay Mẫn Tuệ. Một đám cưới lãng mạn kết thúc bằng một nụ hôn của hai người. 2 năm sau đó, một gia đình 4 người đã đến nơi lần đầu tiên Tân Kỳ và Mẫn Tuệ gặp nhau. Không thể không nói nhìn họ thật hạnh phúc. Tập phim đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.